tranh cãi với khách hàng, bạn thắng, khách hàng đi mất. Tranh cãi với đồng nghiệp, bạn thắng, đồng nghiệp xa dần. Tranh cãi với người thân, bạn thắng, tình thân biến mất. Tranh cãi với cả bạn hữu, bạn thắng, bạn hữu dần xa. Tranh cãi với vợ, bạn thắng, tình cảm phai nhạt. Tranh cãi, dù tranh cãi với bất kỳ ai, bạn thắng thì đã sao? Bạn nghĩ rằng mình đã thắng sao? Nhưng thật ra, bạn thua nặng và mất tất cả.